Giai đoạn 2026-2030, để hiện thực hóa giấc mơ về một thành phố công nghệ, tỉnh đã đề ra những định hướng quan trọng. Trong đó tập trung nghiên cứu xây dựng kế hoạch triển khai thực hiện đề án phát triển hạ tầng năng lượng, bảo đảm an ninh năng lượng cho phát triển khoa học công nghệ, các ngành công nghiệp chiến lược trên địa bàn tỉnh. Đẩy mạnh triển khai hệ sinh thái kinh tế số, kết nối sâu rộng, tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất cho khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo và chuyển đổi số. Khát vọng chuyển mình của Bắc Ninh thông qua các chương trình kế hoạch hành động cụ thể cùng các chính sách thu hút đầu tư hiệu quả. Đây chính là bản lề để tỉnh chuyển từ mô hình tăng trưởng theo chiều rộng sang chiều sâu, lấy sản xuất tri thức và công nghệ cao làm trọng tâm.